Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ gói cái món bánh dân gian rất là ngon luôn, đơn giản này ha, kết hợp với cái mùi thơm từ lá chuối nữa. Bột thì mềm dẻo và có cái độ dai dai nhẹ nhẹ. Bên trong là nhân thịt nè, có thêm đậu xanh bùi bùi, ngon lắm. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này nha. Trước hết thì mình có nấu là 100g đậu xanh á, mình ngâm nước cho nở mềm rồi cái mình nấu cho nó chín lên với 300ml nước. Đây là nửa cái củ hành tây, gọt vỏ, nấm mèo ngâm nước nở khoảng 3 tay vừa vừa thôi ha. Bên đây là nửa cái củ cà rốt nè, một cái củ sắn mình cũng gọt sạch vỏ luôn, hành lá, ngò rí cho nó thơm phần nhân. Rồi trước hết thì xắt củ sắn nè, mình xắt ra những cái lát mỏng mỏng, sẽ xắt sợi lại ha, càng nhỏ càng ngon á. Rồi các bạn xắt hạt lựu lại, xắt xong mình để qua một bên. Cà rốt mình cũng làm tương tự ha, xắt sợi xong rồi cái mình xắt lại hạt lựu nhỏ nhỏ cho nó đều với củ sắn. Rồi mình cũng xắt hạt lựu, ở đây thì mình dùng nửa củ thôi. Nấm mèo cũng xắt nhỏ nhỏ ra nè, rồi mình băm lại sơ sơ ha cho nó nhuyễn lại. Hành lá và ngò rí cũng xắt nhỏ nhỏ ra một chút nữa mình cho vào trong phần nhân á, có ngò rí nó sẽ thơm hơn. Thịt thì mình dùng ở đây là 300g thịt nạc vai heo hay là nạc dăm á, xay ra. Rồi xào cái phần hành tây trước ha, xào cho hành tây nó dậy mùi thơm lên thì mình hãy lấy thịt vô xào. Cho thịt vô thì các bạn để lửa lớn nha, để cho phần thịt nó săn lên á, nó gời ra và nó thơm, nó không có bị ra nước. Xào sơ qua cái rồi hãy cho củ sắn và cà rốt vô. Mình cũng đảo đều lên. Xào phần nhân này thì các bạn để lửa lớn cho nó không ra nước. Và nếu thích cho nó chín nhiều thì mình xào lâu một chút. Rồi cho nấm mèo vô luôn nha. Để cho nó giòn giòn thì mình xào ít thôi, nó có cái độ giòn thì nó ngọt hơn. Mình nêm vào đây muỗng canh hạt nêm nè, muỗng canh đường, chút xíu muối, muỗng canh dầu hào ha. Rồi đảo đều lên cho gia vị nó thấm vô nhân. Nhưng này thì các bạn sẽ thử lại, mình thấy nó có cái vị ngọt ngọt mặn mặn nó mới ngon. Cho đậu xanh vô sau cùng. Đậu xanh thì các bạn nấu cho nó khô một chút để phần nhân nó không có bị nhão á. Nấu hoặc là hấp cũng được nữa. Rồi mình cho hành lá và ngò vô. Thêm chút xíu tiêu xay nữa cho nó thơm. Xóc đều lên nữa. Phần nhân của mình vậy là nó chín rồi đó. Mình để qua một bên cho nó nguội. Bột ở đây là mình dùng cái gói bột nếp này 500g, các bạn dùng hiệu nào cũng được nha. Bên đây thì mình có 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh dầu ăn. Cái gói này nếu mà các bạn ăn ít hơn thì có thể giảm lại, và phần nhân cũng giảm luôn ha. Trong cái công thức này thì mình dùng nguyên gói với cái lượng nhân vậy á. Rồi trộn sơ lên, cho bột và muối nó đều với nhau trước một cái, rồi mình hãy lấy nước mình cho vô để nhồi bột. Cái lượng nước thì mình dùng ít hơn hoặc là bằng cái lượng bột, và nước nóng khoảng 70 độ thôi, không có cần phải nước sôi nha. Bột nếp thì các bạn chỉ cần nước nóng, còn bột năng thì mình mới cần nước sôi. Rồi trộn đều lên. Thì có nước nóng vô bột của mình nó không có bị chảy, và nó cũng dễ nở hơn nữa. Mình trộn chút xíu bắt đầu nó quyện lại vậy nè. Nếu mà bột cũ thì tỷ lệ 1 bột 1 nước, còn bột hơi mới thì cái nước nó hút ít hơn chút. Cho dầu vô rồi bây giờ các bạn sẽ nhồi nha. Mình nhồi bằng tay để bột nó mịn hơn. Đây cái khối bột mình thấy nó dẻo mịn vậy nè. Có dầu nó bóng mướt, nó không có dính tay, rất là dễ nhồi luôn. Nhồi xong thì mình đậy lại để một chút xíu. Cái thau bột thì mình đậy lại, mình để khoảng 5 phút là được rồi, cho bột nó nở nha. Rồi mình cho dầu vô.
Các bạn sẽ nhồi sơ lại một cái. Bột nếp thì phải có dầu, không có dầu nó dính dữ lắm. Bột rất là mịn và dẻo luôn, thì chút nữa cái bánh của mình ra nó mới ngon á. Mình dùng ở đây lá chuối ha. Cũng nhớ thoa lớp dầu, không thoa chút nữa bánh hấp ra nó dính lắm. Rồi mình sẽ lấy cái miếng bột nè, dàn mỏng lên lá chuối luôn, không có cần phải gói trước từng cái cho nó lâu. Làm kiểu này thì mình thấy nó gọn hơn nè ha. Rồi cái múc nhân vào giữa. Một cái bánh thì mình chọn muỗng nhân. Còn nếu các bạn thích cái bánh nó lớn hơn thì tùy ha. Có thể là 2 lượng bột 1 lượng nhân là nó vừa. Túm cho nó kín cái nhân lại. Rồi cái thoa chút dầu lên trên mặt hay là cái miếng lá để mình úp lại á. Làm gì mình cũng phải nhớ thoa dầu. Cái mình gói lại nè. Đây là cái cách gói của cái bắp hầm á, hay là bắp nhão á. Mình gói vậy mình thấy nó kín nè. Vậy là xong rồi, để qua một bên. Làm tương tự cái bánh nào các bạn cũng nhớ thoa chút dầu. Và cái mình dàn mỏng bột ra. Có dầu á, bột nó không có dính. Mình dàn ra nó dễ lắm. Cũng làm tương tự vậy đó, cái múc nhân vô, xong cái mình túm cái bột lại cho nó gọn gàng. Thì cái phần nhân nó không ló ra bên ngoài. Tại vì ở bên ngoài có lá chuối nên các bạn cũng không có sợ là nó không kín nữa. Mình cứ quấn đều lại là nó kín nè. Nhưng chút mình hấp, mình quét thêm chút dầu lên trên miếng lá ở trên á. Rồi túm lại. Cái bánh này á, nó vừa thơm lá chuối mà nó vừa gọn nữa. Làm tương tự cho đến hết luôn nha. Nhiều lắm á các bạn. Nửa ký bột thôi mà mình ra nhiều bánh lắm nè. Nguyên một xịa bánh luôn. Rồi bây giờ chất vô trong nồi đem đi hấp. Hấp bánh thì các bạn bắt sẵn nước sôi để mình dễ tính thời gian bánh chín nha. Mình chất vô thì nhớ chừa cái lỗ hơi cho hơi nước nó bốc lên. Bánh này thì mình hấp 20 phút thôi là nó chín nè. Tại vì cái bánh cũng không có lớn quá đâu. Sau 20 phút bây giờ mình mở nắp ra. Đầu tiên là thơm cái mùi lá chuối á. Rồi sẽ lấy bánh ra nha. Ngon quá các bạn. Nhìn vô không biết là bánh nếp đâu. Giống như là cái gói bắp hầm hay là cái gói xôi ha. Hấp dẫn quá nè. Một cái món bánh mà vừa thơm lá chuối kiểu truyền thống, mà vừa lai theo cái kiểu bánh ít nữa. Ngon quá. Cùng với nhân mặn ha, có thêm đậu xanh nữa nè. Nó không có bị ngán. Bánh này thì các bạn có thể cầm vậy mình ăn không luôn. Cái vị đậm đà, ăn ngon lắm. Còn nếu mà muốn cho nó đỡ ngán hơn thì mình cho thêm giá trụng, rau thơm hay là dưa leo kết hợp với nước mắm chua ngọt nữa. Ăn là bánh ít trần á. Thì bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh miễn phí ủng hộ mình. Xin chào các bạn, hẹn gặp lại ở video ngày mai.